Hello, xin chào các bạn đã đến với video tiếp theo của mình. Hôm nay mình sẽ làm về vị tướng Nakatot, trang phục khiêu chiến, xem hiệu ứng nó thế nào. Nếu các bạn thấy hay thì hãy cho mình một like, đăng ký kênh để ủng hộ cho mình có động lực làm video tiếp theo. Cảm ơn các bạn.
Chết mày. Lùi về, lùi về, lùi về, lùi về, lùi về đi, lùi về đi, lùi về đi. Một pha nhảy lỗi quá. Mình nhảy lỗi quá các bạn ạ. Ơi, không hiểu sao mình đang ăn con bùa mà cho nó bắn cái phát. May mình ăn được con bùa nhanh, không thì nó cướp luôn. Lại nữa các bạn ạ, nó lại bắn trúng tiếp, trúng mình tiếp kìa. Hai cả đời. Tình anh em gian khó
chém là con rồng chết này. Chết. Rất hay. Sang kinh công các bạn ơi. Sang kinh công mà đẩy cho win nhanh này. Tôi ơi buồn làm gì, tôi ơi bước đi đi, đừng nói mong nữa, có anh không yêu mình đâu mà. Đã cố phải dằn lòng, quên em chẳng an tâm, vì anh cảm thấy ai kia không yêu em thật lòng. Anh vẫn sẽ chờ hoài, anh không bỏ em đi, dù cuộc đời sóng gió có lối em thì em cứ quay về đây, anh lo lắng cho em, anh sẽ không yêu ai ngoài em. Anh sẽ không yêu ai ngoài em. Đêm hôm nay sao quá trời vời, tận lòng đau bước chân sáng phơi. Yêu đơn phương đau lắm ai ơi, hạnh phúc đã xa một thời. Khi xưa mình bên nhau anh sống không nói ra, nghẹn em đâu biết yêu thương trong anh là bao nhiêu là mong, như là mơ, như là yêu. Video đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn các bạn đã xem lại video. Các bạn thấy hay thì hãy cho mình một like, đăng ký kênh ủng hộ mình.